Hôm nay anh thợ quảng cáo cosplay thợ sơn tiến hành sơn BU cho vách CNC. Đầu tiên là phun màu. Màu này cần phải pha cho gần giống với màu ván nhất có thể. Với kinh nghiệm lão làng của mình thì trừ những lần pha sai màu ra thì còn lại mình pha rất chuẩn. Sơn xong mình liếm hết màu còn thừa đi. Tiếp theo mình điều chế sơn BU để sơn. Khách hàng luôn đa dạng, có khách thì không thích phủ sơn bóng, còn anh khách hôm nay thì ảnh yêu cầu bề mặt vách CNC phải thật bóng bẩy. Còn đây là vách hôm qua mình đóng mà chưa kịp sơn nên giờ sơn luôn. Phủ bóng lên phát nhìn đẹp hơn hẳn. Người đẹp. Còn đây là vách khi đã được lắp đặt hoàn thiện. Người đẹp.